Ôi xài con Premiere Pro 2025 này nó sướng máu luôn các bạn. Sướng ở chỗ là cái bộ transition của nó After cái gì Adobe nó mua lại của phim Impact á. Cái bộ transition của nó nhiều, nó sướng mà nó hay lắm. Làm cái review xương xương nha. Video transition nè. Đó, một đống là thao phim Impact này, một đống transition ở đây nè. Quá trời trời luôn xài. Còn mấy cái này là cái cũ rồi. Cái mấy cái này là đây. Từ đây xuống là cái cũ, cái truyền thống hồi xưa này nha. Một đống cái phim Impact nè. Mấy cái tên hồi cái này là hồi xưa là muốn xài á là phải cài rồi phải bẻ khó bẻ đồ đó các bạn, chứ không phải là có sẵn. Còn này giờ nó có sẵn luôn, quá tiện luôn, xài sướng lắm. Nó rung lắc dữ dội và giật như là top luôn rồi đó. Đóng luôn thấy không, motion camera nè. Ôi quá trời trời, ui ngồi mà mò cái đống này mê luôn. Hồi xưa toàn là kiểu như là mấy cái transition mà truyền thống á các bạn, làm bằng tay á. Các bạn mà làm After Effects hoặc Premiere đời đầu á là sẽ có cái niệm mà làm transition bằng tay, bằng thủ công á. Khổ gì mà tao nói nó khổ, tốn thời gian quá. Đây, thấy chưa, đã chưa có sẵn luôn các bạn, nhanh gọn lẹ luôn. Chỉnh cái này đó, chỉnh cái này, chỉnh thời gian bạn kéo ra rồi, ok. Rõ chưa? Mượt luôn các bạn ơi. Hoặc là cái ở đây nó hay ở chỗ là gì nữa nè, có cái này hay nè, surprise me nè. Đó, các bạn có thể cho các thông số ngẫu nhiên ở đây dưới đây, toàn bộ thông số nó nè, đúng không? Đó, thông số nó này, bạn có thể cho tất cả ngẫu nhiên. Các bạn thấy nó sẽ mỗi chứ bà ngồi bạn chỉnh từng thông số nó nhàm lắm chưa. Đấy, và thử nha, thêm thay cái hiệu ứng khác đi. Motion, cái nào mà có camera, flash đi, flash impact đi. Rồi cái này là mặc định này nha, cái này mặc định nè, chưa. Rồi thử mình thay coi surprise me nè, để coi nó thay đổi thông số sao. Cái này đó. Rồi ok, kiếm cái nào nữa coi. Glitch nè, họ mình thấy mấy cái glitch nè, glitch cái kiểu giống như là mấy cái hiệu ứng tivi đời cổ ấy các bạn. Đó, thử xem surprise me như thế nào. Chưa. Đó, quá là mượt mà luôn các bạn. Mấy cái này hồi xưa là phải làm bằng tay hết đó, chứ kiểu như các bạn phải tạo một cái adjustment, layer adjustment, rồi áp bên dưới cho cái nó áp bên dưới những cái layer dưới, cực khổ. Đây, lock motion impact đi. Chưa. Cái này nó không có cái chỗ mà để tự động chọn ngẫu nhiên tất cả các hiệu ứng này ha. Hoặc là các bạn nào biết là bạn chỉ mình nha, cho mình mò mà không thấy. Ok nè. Chưa. Chưa. Rồi còn gì nữa, cái nhánh này Romalic này. Chưa. Được phết luôn. Motion trim đi. Bederon nè. Ôi, nó mua hết cả bộ impact này luôn rồi, đã lắm luôn. Mấy cái này coi như là rất là phổ biến, là mấy hiệu ứng này rất là phổ biến rồi, rất là nhiều người xài ha. Split impact đi. Này chia coi thử cái chia này nó surprise me nó sẽ như thế nào nha. Nó thay đổi. Rõ chưa? Hay, ngon. Chưa. Thử cái này đi. Chưa. Đẹp. Quay import này. Chưa. Mượt. Spin.
phim roll nè. Ồ, Được. cũng quá được, quá mượt mà ha. Được. Hết chưa? Nè, kiếm tí hiệu ứng ánh sáng coi. Đây. Được. Wow, về thử cái này surprise me đây. Ngon rồi, ok. Ơi, mình là Cương. Ai cần sửa lỗi phần mềm, sửa lỗi cài đặt phần mềm liên hệ mình, Zalo là 0366 824 524. Xin cảm ơn cả nhà.